Bạc lang đồng vui reo hồ hoài lúa mạnh săn đổi cô bé còn cơ còn hành, cô bé hành gió đêm lặng hơn ngày, không ăn không ngủ cho đứng đi ngồi ẩn nơ, chân lắm lòng đi cài cửa đêm mi lắm giấc mộng bàn lắm mơ đi lê đồng cô dịu dàng quá lời cô, cho khi mơ khi tình cho đứng ngồi chẳng biết, cô dặn người nào khi nghèo khó thì đến kêu cầu, đến khi nó khấm kha cứ lắc đầu làm ngơ, ai muốn quên cô cứ đẻ cho quên, đến khi làm sung than hàn đục bấy giờ mới biến tận hồn. Cô bé nghe đồng trưởng khấn cô thương, cô tì tùng đối trên sơn trang các toàn nhiều cô quay lại nhớ thương mà cô bé em cô người rất xinh như ý kia tiếng cô e ấp môi cười bé đẹp hình lấp lánh thì sáng ngời hơn lành, môi cô phớt phớt cánh đào chân nhì gian ai đã nhìn vào phải ngất ngây, tóc cô xanh biếc đẹp màu mây, tóc cô xanh biếc màu mây, họ nguyện nghe cô thanh nhì kinh sắc đầy dân hoa, hạt sâu tên những cành hoa kiềm vàng nhân ngọc, cô đeo sang khi nhà đôi tay có hai cô tứ du tật khéo tay, và cắt khéo bất đẹp như này thì ai cũng mê. Cô ơi, làm sao ta hết được vẻ đẹp người suối ác, biết nói sao cho cạn cái nỗi lòng à. Thánh cô hôm nay là đẹp nhất ở chính cổng đồng ở đây. Go more.
tinh, coi quỷ hổ phục dẫn tình không đầu hổ mang bách tù đầu hương dựng trái ngọt không đào ác hương. Sai tin cô cả dân bậc đi dân hòa dân cô bà nọn đôi ngày dẫn cô bé cô về dân đi tập cô về đồng dân lấy cho đồng đi thank you.
đi bách béo sớm chiều cá ba ý ngài.